Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngay khi cả gia đình chúng tôi đang vui vẻ chuyển vào căn biệt thự sang trọng vừa mua. Tuy nhiên, đó lại trở thành cơn ác mộng không thể quên trong đời tôi. Ngày tận thế, gia đình tôi mua một căn biệt thự sang trọng. Bố nắm tay em trai, mẹ ôm con chó đầy hớn hở bước vào. Nhưng tôi lại bị chặn ngoài cửa. Ở đây không có phòng cho con. Con quay về căn hộ cũ đi, tầng 30 không khí tốt, có lợi cho sức khỏe còn hơn. Tôi tuyệt vọng khóc lóc cầu xin được ở lại. Nhưng cuối cùng lại bị bố mẹ nhốt vào tầng hầm biệt thự để kiểm điểm. Ngay sau đó, một trận mưa lớn kéo dài 2 tháng đã nhấn chìm cả thành phố. Và tôi đã chết đuối trong tầng hầm. Nhưng bố mẹ tôi lại đưa em trai về căn hộ cũ, thoát nạn trong gang tấc. Tội nghiệp tôi, kiếp này đã trọng sinh trở lại. Bây giờ tôi sẽ tích trữ lương thực, khóa chặt cửa. Không ai có thể vào được. Lúc này, bố tôi đứng trước cửa biệt thự, nhìn tôi với vẻ thiếu kiên nhẫn. Ngô Việt, con quay về căn hộ cũ đi. Tầng 30 không khí tốt, phù hợp với con hơn. Bề ngoài tôi im lặng không nói, nhưng trong lòng như sóng lớn cuộn trào. Vì tôi đã trọng sinh, trở lại chính ngày chúng tôi chuyển nhà. Kiếp trước, vào ngày này, vì không thể dọn vào biệt thự, tôi đã tuyệt vọng khóc lóc. Đau đớn vì sự thiên vị của bố mẹ suốt bao năm. Trong mắt họ chỉ có em trai tôi. Thậm chí ngay cả con chó của em cũng quý giá hơn tôi. Lần chuyển nhà này, tôi chỉ là một người làm công. Suốt cả hành trình đều do tôi bận rộn. Cơ thể vốn đã yếu ớt, làm việc đến mức gần như không đứng thẳng nổi. Còn em trai tôi thì sao? Ở nhà bật điều hòa, chơi đùa với chó. Đợi mọi thứ sẵn sàng, nó vui vẻ chạy đến biệt thự. Bố đây hạnh phúc nắm tay nó. Mẹ thì ôm con chó của nó. Còn tôi kéo hành lý nặng nề theo sau họ. Như một kẻ dư thừa, một chú hề lạc lõng. Vì vậy, khi bố mẹ bảo tôi quay về căn hộ cũ trên tầng 30, tôi đã hoàn toàn sụp đổ. Ngòi nổ đã kích hoạt quả bom. Tôi vừa khóc vừa mắng chửi để trút hết nỗi ấm ức trong lòng. Cũng hy vọng có thể thức tỉnh một chút tình thương của bố mẹ dành cho tôi. Nhưng tôi chỉ đánh thức cơn giận dữ xấu hổ của họ. Họ nhẫn tâm ném tôi vào tầng hầm biệt thự và khóa tôi lại một cách độc ác. Bảo rằng khi nào tôi kiểm điểm xong thì sẽ được thả ra. Em trai đứng ngoài cửa cố tình hỏi, chị ơi, chị tức giận gì mà dữ vậy? Chẳng phải chỉ là không cho chị học đại học sao? Chẳng phải chỉ là không ai quan tâm khi chị nhập viện sao? Chẳng phải chỉ là, ai? Nhiều chuyện quá, em quên hết rồi. Tôi nắm chặt cánh cửa sắt. Sự giận dữ và đau khổ tột cùng khiến tôi run rẩy không ngừng. Tôi không thể hiểu nổi tại sao lại như vậy. Chỉ vì tôi từ nhỏ không thích nói chuyện, cũng không biết cách làm người khác vui sao. Nhưng tôi luôn làm việc mà. Ngoài việc kiếm tiền ra, hầu hết mọi thứ trong nhà đều do tôi làm. Tôi đã chia sẻ rất nhiều khó khăn với bố mẹ rồi. Tại sao không thể cho tôi ở trong nhà mới? Tôi không phải người nhà sao? Nước mắt tôi nhòe đi, tôi quỵ xuống đất. Đến khi tôi tỉnh táo lại, bên ngoài là sấm chớp dữ dội, mưa như chút nước. Ban đầu tôi nghĩ đây chỉ là một cơn mưa bình thường, nhưng không ngờ mưa càng ngày càng lớn. Khi nước bắt đầu tràn vào tầng hầm, tôi hoảng loạn hét lớn gọi bố mẹ. May mà lúc này bố tôi đáp lại. Ông đứng trên cầu thang ngoài cửa, nhưng lại nói với mẹ tôi, im đi, làm em trai con khóc rồi. Chúng ta không rảnh lo cho nó, tiếp tục kiểm điểm đi. Nước vào rồi, nước vào rồi. Lúc này giày tôi đã ướt sũng. Mưa lớn thế này, nước tràn vào chẳng phải rất bình thường sao? Cứ ngâm trong nước đi. Chuyên gia nói rồi, cơn mưa này rất kỳ lạ, có thể sẽ kéo dài 2 tháng. Tốt nhất là nhấn chìm luôn đồ bỏ đi như mày. Mẹ tôi nói với vẻ mặt lạnh lùng, đầy đe dọa. Sau đó họ quay đầu, vội vàng đi dỗ dành em trai tôi. Giờ tôi chỉ còn lại một mình, bị bỏ lại trong tầng hầm tối tăm, ẩm ướt và lạnh lẽo. Đến tầm 3, 4 giờ sáng, cả tầng hầm gần như đã bị nhấn chìm. Tôi ướt sũng toàn thân, nước đã dâng đến ngực tôi. Tôi bắt đầu khó thở, cố sức đập mạnh vào cửa sắt, không ngừng hét lên cầu cứu. Bên ngoài cũng bắt đầu hỗn loạn, biệt thự chắc chắn cũng bị nước tràn vào. May mà bố mẹ tôi đã đến kịp. Chết tiệt, cái cửa này. Ngô Việt, con ở đâu? Bố tôi lội nước tìm tôi. Tôi vui mừng bật khóc. Con ở đây, bố ơi. Con ở đây.
Ba tôi cuối cùng cũng tìm thấy cửa. Chìa khóa nhà cũ con có mang theo không? Mau đưa cho ba rất muốn về nhà. Từ trong túi móc ra chìa khóa nhà cũ, đưa ra ngoài. Ba tôi vội vàng nhận lấy, lớn tiếng nói, vợ ơi, ông con chặt vào, chúng ta về nhà cũ trước đã, cơn mưa này quá kỳ lạ. Đừng nói thật sự mưa 2 tháng đấy. Sau đó ông ấy đi thẳng mà không quay đầu lại. Còn tôi thì ngây người trong nước, đau đớn gào lên, ba ơi, mở cửa đi, nước chặn nặng quá rồi. Không mở được, ba tôi không nhìn tôi lấy một lần, thậm chí còn không suy nghĩ, cũng không có ý định thử cứu tôi. Tôi ngã xuống nước bật khóc, mực nước dâng lên càng lúc càng cao, tôi không thể thở nổi nữa. Bây giờ tôi đã được tái sinh, nhưng khi nhớ lại đêm đó, tôi vẫn còn sợ hãi đến co giật tim. Mày câm rồi sao? Lão tử bảo mày đặt hành lý xuống rồi cuốn về nhà cũ ngay. Nghe không hiểu hả? Ba tôi thấy tôi cứ im lặng, liền quát lên giận dữ. Ông ấy vốn dĩ luôn như vậy, gặp chuyện không vừa ý liền tức giận. Nhất là với tôi. Tôi ép mình nở nụ cười. Vâng ạ. Ba ơi, con sẽ về nhà cũ ngay. Sẽ không làm phiền mọi người đâu. Ba tôi hừ lạnh một tiếng, quay sang nhìn em trai đầy cưng chiều cùng mẹ sinh ra. Sao lại khác biệt lớn như vậy? Em trai thông minh đáng yêu, chị gái như người chết vậy. Nhìn đã thấy bực bội rồi. Ôi ba, đừng nói chị như vậy chứ. Chị ấy chỉ là người thực tế thôi, không thích nói nhiều. Em trai trông như đang giúp tôi, nhưng thực chất lại đầy đắc ý. Cậu ấy tận hưởng sự cưng chiều của ba mẹ bao năm qua. Mau vào nhà đi, đừng để ý đến Ngô Việt nữa, thời tiết này nóng chết mất. Cẩn thận bảo bối của chúng ta bị nóng quá. Gia đình họ 3 người ôm con chó vội vàng bước vào nhà. Cả 3 người họ vui vẻ dọn vào ngôi nhà mới, không nhìn tôi lấy một lần. Còn tôi thì nắm chặt chiếc chìa khóa nhà cũ trong túi. Trái tim căng thẳng dần dần thả lỏng. Giờ đây tôi không còn mong chờ tình thân nữa. Điều tôi mong muốn là mạng sống. Lúc này, tầng 30 của nhà cũ chính là mạng sống của tôi. Khi dọn nhà vội vã, cả nhà đều quên mang chìa khóa. Chỉ có tôi mang theo. Chiếc chìa khóa này sẽ quyết định mạng sống của mọi người. Từ nhỏ ở nhà, tôi luôn cam chịu, chưa bao giờ dám trái lời bố mẹ dù chỉ một chút. Nhưng lúc này, tôi lại cầm số tiền mẹ bảo mua máy lạnh cho em trai. Tôi dùng hết để mua những món ăn vặt mà tôi thích. Từ nay về sau, tôi sẽ không còn khúm núm trước họ nữa, không còn hạ mình thấp bé. Sau khi họ vào biệt thự, tôi một mình đứng ngoài cổng sắt, trong lòng cảm thấy một sự sảng khoái kỳ lạ. Tôi biết tối nay sẽ có một trận mưa bão toàn bộ biệt thự này. Hơn nữa, các chuyên gia dự đoán trận mưa này sẽ kéo dài suốt 2 tháng. Ngay cả tầng thấp của khu dân cư cũng nguy hiểm. Chỉ có căn hộ cũ tầng 30 của tôi là an toàn nhất. Dù mưa bão lớn đến đâu cũng không thể ngập đến tầng 30. Tôi chỉ cần tích trữ đủ thực phẩm là có thể sống sót. Thế là tôi lập tức đến siêu thị gần khu dân cư, bắt đầu mua sắm điên cuồng. Nhưng tiếc là tôi không có nhiều tiền. Chỉ có 300 tệ tiền tiêu vặt tôi đã lén dành dụm từ lâu. Tôi cố gắng mua những thứ có số lượng lớn và có thể no lâu, bao gồm mì ăn liền, nước khoáng, thực phẩm ăn liền. Nhưng số tiền này thực sự quá ít. Nếu mưa kéo dài 2 tháng, tôi cũng có thể chết đói. Đúng lúc này, đột nhiên nhận được tin nhắn chuyển khoản từ mẹ. Tôi nhìn qua, có hẳn 30.000 tệ. Sau đó là một đoạn tin nhắn thoại. Em trai con nói phòng khách nóng quá, con đi đặt mua một cái máy lạnh ngay, kêu người mang đến liền. Nếu chậm trễ, mẹ đánh chết con. Mẹ thực sự rất yêu em trai. Tôi nhận tiền, gửi lại một biểu tượng cười, rồi quay đầu tiếp tục mua sắm điên cuồng. Nghĩ đến việc mất điện, mất nước trong mưa bão, tôi cố mua những thứ có thể sử dụng ngay. Chẳng bao lâu sau, tôi mệt đến đổ mồ hôi, không ngừng chạy tới chạy lùi giữa siêu thị và căn hộ cũ, không hề ngơi nghỉ dù chỉ một chút. Đến khi trời tối, tôi lại xách một túi đầy thuốc chạy về nhà. Để tránh bị bệnh mà không có thuốc chữa. Mọi thứ đã sẵn sàng, tôi mệt lả trên ghế sofa, nhưng tôi vẫn không buông lỏng, buộc mình tiếp tục suy nghĩ, xem còn cần mua thêm gì nữa không. Một lát sau, tôi lại một lần nữa đi mua sắm. Lần này, tôi mua 3 con dao bổ dưa hấu,
Mỗi cái dài gần nửa mét, có thể dùng để tự vệ. Ngoài ra còn có bình xịt chống sói, gậy điện. Tôi phải chạy gần nửa thành phố mới mua được chúng. Có những thứ này, kể cả đối mặt với người đàn ông cao to, tôi cũng không sợ. Ngay tận thế do mưa bão chắc chắn sẽ vô cùng hỗn loạn. Dù cửa chống trộm của chung cư gần như không thể bị phá vỡ, nhưng tôi vẫn phải đề phòng bất trắc. Cảm giác an toàn đối với tôi thực sự rất quan trọng. Lúc tôi hoàn toàn yên tâm, một vài giọt mưa rơi xuống đỉnh đầu tôi. Ở phía chân trời xa xăm, tia chớp như rồng uốn lượn đột nhiên xé toạc màn đêm. Tiếng sấm chói tai vang lên, khiến cả mặt đất rung chuyển. Trời bắt đầu mưa, tôi giật mình một cái. Cảnh tượng bị chết đuối trong tầng hầm lại hiện lên trong đầu. Tôi vẫn còn cảm thấy kinh hãi. Cảm giác đó thực sự quá đáng sợ. Nhân lúc mưa chưa lớn, tôi vội vàng chạy về nhà. Trên đường, tôi nghe thấy tiếng reo hò phấn khích của những người trong khu chung cư. Thời tiết nắng nóng đã kéo dài suốt nửa tháng. Cơn mưa này của thực rất đáng quý. Nhưng không ai biết rằng, cơn mưa này có thể sẽ kéo dài suốt 2 tháng. Dù giữa chừng có thể tạm ngừng, nhưng mưa bão liên tục 2 tháng trời sẽ là điều không ai có thể chịu đựng được. Tôi về đến nhà liền lập tức khóa chặt tất cả cửa sổ. Nhà chung cư cao tầng có một lợi thế, đó là khả năng chống trộm mạnh đến mức khó tin. Người ngoài muốn vào, ngoài thợ khóa chuyên nghiệp ra, thì chỉ có cách phá cửa mà thôi. Tuy nhiên, do tôi thiếu cảm giác an toàn, tôi vẫn cảm thấy chưa đủ chắc chắn. Vì thế, tôi đổ đầy nước vào tất cả các xô trong nhà, chặn trước cửa. Nhà tôi ở tầng trên cùng, từng có khoảng thời gian áp lực nước không đủ. Bố mẹ tôi đã mua 2 thùng nước lớn. Tôi đổ đầy nước vào 2 chiếc thùng lớn này, đặt chặn ngay cửa ra vào. Người bình thường dù có mở khóa cũng không thể đẩy cửa ra. Sau khi làm xong tất cả, tôi mới thực sự thả lỏng. Bây giờ, tôi ngồi trên ghế sofa, mệt đến mức ngón tay cũng chẳng muốn động đậy. Đúng lúc này, mẹ tôi gửi tin nhắn tới. Tôi vẫn lời không muốn động. Sau đó, bà liên tục gọi mười mấy cuộc điện thoại cho tôi. Tôi chán nản nhấn nút nghe. Không ngoài dự đoán, tôi nghe thấy mẹ tôi mắng xối xả. Đồ vô dụng, mày chết ở đâu rồi? Bảo mày đi mua điều hòa. Mày đã mua chưa? Đồ vô dụng. Em trai mày sắp nóng chết rồi. Điều hòa đâu? Giờ trời lại bắt đầu mưa rồi. Ai giao điều hòa đến bây giờ hả? Mẹ tôi rõ ràng tức điên lên. Dù sao thì tôi cũng chưa mua điều hòa, lại còn không trả lời tin nhắn, không nghe điện thoại. Trước đây, điều này là không thể tưởng tượng nổi. Không biết vì sao, đột nhiên tôi cảm thấy nhẹ nhõm, một cảm giác sảng khoái bỗng trào dâng trong lòng. Cả người tôi thư thái đến mức từng lỗ chân lông đều giãn ra. Tôi nhìn cơn mưa bên ngoài ngày càng lớn, càng thấy dễ chịu hơn. Tôi không nói gì, chỉ cười. Mày cười cái gì? Đồ thần kinh à? Tao hỏi mày điều hòa đâu? Mẹ tôi càng tức giận hơn. Tôi có thể tưởng tượng ra cái miệng to đang phun nước bọt của bà ấy, nhưng tôi vẫn không nói gì. Ngô Việt, mày muốn chết à? Giọng bố tôi đột nhiên vang lên. Hiểu chưa? Bố tôi giật lấy điện thoại. Giọng nói đầy đe dọa và sát khí. Trước đây, chỉ cần nghe qua điện thoại cũng đủ khiến tôi sợ run cả người. Nhưng bây giờ, bệnh Parkinson của tôi khỏi rồi. Đừng lo. Đợi em trai con nóng chết rồi thì sẽ không cần điều hòa nữa. Tôi nhẹ nhàng đưa ra ý kiến. Bên kia hoàn toàn im lặng. Bố tôi rõ ràng bị sững sờ. Ngay sau đó, ông gào lên, Ngô Việt. Mày vừa nói cái gì? Tôi sợ ông ấy lại tiếp tục nói, nên duỗi người đứng dậy đi tắm. Tôi sợ mất điện đột ngột thì không thể tắm nước nóng được, nên tốt nhất là đi tắm sớm. Đêm đó, sấm chớp rền vang. Tưởng rằng tôi sẽ thao thức suốt đêm, nhưng không ngờ lại ngủ rất nhanh. Hơn nữa còn ngủ ngon chưa từng có. Bên ngoài, tiếng mưa rơi cùng tiếng gió rít lại trở thành bản nhạc ru ngủ. Đến khi tôi tỉnh dậy, trời đã sáng rõ. Có lẽ đã khoảng 10 giờ sáng. Cơn mưa vẫn chưa dừng lại. Lúc này, trong nhà đã mất điện, nhưng mạng 4G vẫn còn. Trên mạng tất nhiên là vô cùng náo loạn. Các chuyên gia bắt đầu đưa ra lời giải thích, dự đoán và bác bỏ tin đồn. Nhưng theo các cơ quan khí tượng uy tín, cơn mưa kỳ lạ này có thể kéo dài tới 2 tháng. Tôi đã chuẩn bị sẵn sàng, nên không lo lắng. Nhưng có người lo. Đó chính là bố mẹ và em trai tôi. Đúng lúc cả nhà chúng tôi đang vui vẻ, ngay chuyển vào biệt thự sang trọng mới mua.
Thế nhưng lại trở thành cơn ác mộng không thể quên trong đời tôi. Ở kiếp trước, tôi bị bố mẹ nhẫn tâm bỏ rơi trong tầng hầm, bị nước dâng lên nhấn chìm đến chết. Nhưng giờ đây, tôi đang nằm trên chiếc giường mềm mại ở căn nhà cũ, thảnh thơi, ngủ ngon lành. Nửa đêm hôm qua, họ phát hiện có gì đó không ổn nên vội vã quay về nhà cũ ngay trong đêm. Họ gõ cửa cả nửa đêm. Nhưng tôi không hề động đậy. Chỉ nghe thấy giọng bố tôi yếu ớt đoán Ngô Việt không có ở nhà. Nó chắc chắn đã bỏ trốn từ tối qua. Nó làm chúng ta tức điên lên. Chắc sợ chúng ta tìm nó tính sổ, nên đã trốn ngay trong đêm. Nó trước giờ vốn thích trốn mà. Mẹ tôi tiếp tục phân tích. Trước đây tôi thực sự rất hay trốn. Dù sao thì nếu không trốn, tôi sẽ bị họ đánh chết mất. Nhưng lần này tôi không trốn. Tất nhiên tôi cũng không lên tiếng, chỉ lặng lẽ lắng nghe. Em trai tôi tức giận nói, giờ phải làm sao đây? Em mệt quá, đói nữa, tất cả là tại thằng khốn Ngô Việt. Nó không để chìa khóa lại trong biệt thự. Em phải bẻ gãy tay nó mới được. Ngay lúc đó, mưa lại đổ xuống âm ầm. Bố tôi mừng rỡ nói, mưa sắp tạnh rồi. Đi về biệt thự thôi. Đã bảo mà. Sao có thể mưa suốt 2 tháng được chứ? Mẹ tôi cười nói, ở nhà còn ít mì gói. Chờ mưa tạnh đã, rồi chúng ta cùng đi mua đồ ăn ngon. Họ vui vẻ rời đi. Tôi biết rõ có lẽ họ vừa từ bỏ cơ hội sống sót duy nhất. Nếu ở lại trong khu chung cư, họ hoàn toàn có thể tránh khỏi lũ lụt. Hơn nữa, trong khu chung cư có nhiều người, họ sẽ tìm được đồ ăn. Nếu may mắn, có thể sẽ vượt qua được 2 tháng này. Nhưng bây giờ, họ lại vui vẻ quay về biệt thự. Tôi nhìn xuống phía dưới. Toàn bộ khu chung cư đã chìm trong biển nước. Một khi mưa tiếp tục rơi, mực nước dâng cao, họ muốn quay lại cũng sẽ rất khó khăn. Sau khi bố mẹ tôi trở về biệt thự, cơn mưa vừa ngừng trong nửa tiếng lại tiếp tục đổ xuống. Bên phía quản lý tòa nhà đưa ra cảnh báo, nói rằng việc mất điện hiện tại là do hệ thống điện ở tầng hầm bị ngắt. Một số khu vực đang bị rò điện, mọi người tuyệt đối không được đi vào vùng nước. Tuyệt quá, rò điện à? Còn ai dám lội nước nữa chứ? Bố mẹ và em trai tôi đã mất hoàn toàn quyền chủ động. Họ không dám rời khỏi biệt thự nữa. Quả nhiên, bố tôi gửi tin nhắn thoại vào nhóm. Vợ à, em đưa con lên tầng 3 trước đi. Đừng xuống tầng 1 dính nước. Ai mà biết được chỗ nào có điện chứ? Phiền chết mất, cơn mưa này bao giờ mới tạnh đây? Tôi muốn nấu bát mì cho con trai cũng không được. Mẹ tôi đầy bực bội. Ngay sau đó, cả nhà 3 người lại bắt đầu chửi bới tôi. Mắng tôi là kẻ ngu ngốc, không để lại chìa khóa trong biệt thự. Tôi không thèm để tâm, bắt đầu chuẩn bị bữa trưa. Tôi có rất nhiều thực phẩm dự trữ, muốn ăn gì cũng được. Lúc này, trận mưa đã hoàn toàn mất kiểm soát. 10 ngày sau, cả thành phố bắt đầu sụp đổ. Mọi thứ đều rơi vào hỗn loạn. Nhưng tôi vẫn thoải mái nằm trên ghế sofa lướt điện thoại. Điện thoại vẫn còn tín hiệu. Phải thừa nhận rằng cơ sở hạ tầng của đất nước dù thế này mà vẫn chưa hoàn toàn sụp đổ. Sau vài ngày im lặng, nhóm chat gia đình lại có tin nhắn mới. Tìm được cục sạc dự phòng rồi. Mọi người thế nào rồi? Tôi bị kẹt trên ban công tầng 2. Phòng khách hình như cũng bị rò điện. Tôi không dám di chuyển. Chồng ơi, mẹ con em đang trốn trên gác mái. May mà đã mang theo mì gói. Ăn sống cũng không chết đói. Còn anh thì sao? Anh nhặt được một nải chuối thối. Nó trôi giạt đến đây. Đành phải dựa vào nó thôi. Nếu sống được thêm 10 ngày, coi như mạng lớn. Kẻ sống dai thường khó chết. Bố ơi, con đói quá. Con sắp chết rồi sao? Con không chịu nổi nữa. Bố mau tìm đồ ăn cho con đi. Em trai tôi là người sụp đổ nhất. Từ nhỏ đã sống trong nhung lụa. Chưa bao giờ chịu khổ như thế này. Bố tôi thương con đến mức bật khóc. Con trai, đừng khóc. Cha thấy có người trong biệt thự đối diện. Chờ chút cha sẽ qua xin ít đồ ăn. Đồ ăn mà cũng phải xin à? Không phải mở miệng ra là cắn sao? Tôi tiện tay chụp một bức ảnh bàn ăn, gửi vào nhóm chat. Một nồi lẩu nóng hổi, cánh gà chiên vàng rượm, câu cơ ngọt lịm, táo đỏ mọng nước. Cả nhóm chat bỗng chốc im lặng như chết. Sau đó là tiếng gào thét điên cuồng của em trai, Ngô Việt. Đồ khốn nạn! Mày kiếm thức ăn ở đâu? Lập tức mang đến đây cho tao. Ngô Việt, mày đang ở căn nhà cũ. Lần trước sao không mở cửa? Mày muốn chết à? Mẹ tôi cũng gào thét, đương nhiên tôi sẽ không ra ngoài. Chính các người ép tôi phải quay lại căn nhà cũ. Tôi sẽ không đi đâu cả. Tôi lạnh lùng đáp lại.
Lúc này, ba tôi bỗng thay đổi thái độ, gửi tin nhắn thoại, không ra ngoài thì tốt. Ba thực sự sợ con gặp chuyện. À phải, cư dân trong khu biệt thự của chúng ta định tự cứu. Có người có thuyền hơi, ba đã thấy. Ông ấy nói rồi dừng lại một chút. Tiếp tục, nhưng con sống một mình trong nhà cũ, chúng ta vẫn không yên tâm. Chúng ta sẽ tìm cơ hội lên thuyền đến tìm con. Con nhớ mở cửa nhé. Hư, xem kìa, cáo già lộ đuôi rồi. Tao đang định chửi ông ta một trận. Không ngờ mẹ tôi cũng dịu giọng quan tâm. Tiểu Việt à, trận mưa kỳ lạ này thật quá nguy hiểm. Cả gia đình ở bên nhau mới có thể chăm sóc lẫn nhau. Con tuyệt đối đừng để xảy ra chuyện. Ai là gia đình với các người? Khóe miệng tôi nhếch lên nụ cười lạnh, bắt đầu tính toán. Nếu họ thực sự tìm được thuyền hơi, việc quay lại sẽ rất dễ dàng. Đến lúc đó, việc lội nước không thành vấn đề, thức ăn mới là vấn đề. Trận mưa đã kéo dài 10 ngày, khắp nơi đều đói khát. Hơn nữa, mưa còn kéo dài suốt 2 tháng nữa. Sau cơn đói, bản chất con người sẽ dẫn đến tàn sát. Tôi không dám tưởng tượng khu chung cư sẽ hỗn loạn thế nào. Ba mẹ và em trai quay lại chung cư, có thể sẽ gây nguy hiểm cho tao. Nhưng chính họ cũng đang gặp nguy hiểm. Tôi suy nghĩ thật nhanh. Chẳng bao lâu đã có quyết định. Chỉ cần tôi có thể tránh khỏi nguy hiểm, thì nguy hiểm sẽ là của họ. Dù sao tôi cũng không thể ngăn họ quay lại. Tôi quyết định tung một chiêu độc. Mọi người tốt quá, mau quay về đi. Tôi sẽ luôn mở cửa cho mọi người. Tôi vẽ ra một viễn cảnh tươi đẹp. Hê hê, tất nhiên tôi sẽ đợi đến khi bọn họ chết. Sau khi hứa hẹn xong, mạng lưới hoàn toàn bị cắt đứt. Trong đầu tôi đã tính toán tất cả khả năng xảy ra tiếp theo, xem xét từng bước một và chuẩn bị sẵn sàng đối sách. Có thể đoán trước được rằng ba mẹ tôi chắc chắn sẽ phát điên. Trong hoàn cảnh tuyệt vọng, nếu tôi có đồ ăn, chắc chắn họ sẽ làm lộ chuyện này. Cả tòa chung cư có thể sẽ dồn mọi ánh mắt về phía tôi. Đó mới là điều nguy hiểm nhất. 3 ngày sau, vào buổi trưa, mưa bão lại tạnh. Chỉ còn lất phất mưa nhỏ. Lúc này từ xa, một chiếc thuyền hơi bất ngờ xuất hiện. Tôi liếc nhìn, chính là ba mẹ và em trai tôi. Họ cũng thật lợi hại. Chỉ trong 3 ngày đã kiếm được thuyền hơi. Họ trèo thẳng về phía tôi. Có thể thấy họ vô cùng kích động. Có cảm giác như vừa thoát chết trở về. Ba mẹ dắt theo em trai leo lên tầng 30. Chỉ là con chó Teddy mà họ cưng chiều nhất, anh Ngọc, lại không thấy đâu. Không lâu sau, tiếng mở cửa bất ngờ vang lên. Ba tôi dùng hết sức đập mạnh vào cửa. Tiểu Việt, ba đến rồi. Mau mở cửa.